Anh hiền lành ấm áp, cứ đến lúc ngại ngùng thì anh sẽ là người đầu tiên nói ra. Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi em, hãy để chắc chắn anh cứ lắng nghe tình muốn gì rồi nói cho em nghe một câu thôi. Một hai ba năm anh có đánh giá nhịp nào không? Nếu câu trả lời là có, anh hãy để lâu bên ngay đi. Em đã chờ đợi từ anh giây phút ấy cũng lâu lắm rồi, và dẫu cho mai sau có thế nào thì em vẫn sẽ không hối tiếc vì ngày hôm nay đã nói hình như anh có điều muốn nói, cứ ngập ngừng rồi thôi. Và có lẽ anh không biết rằng em cũng đang chờ đợi ở cạnh bên anh mình yên lắm. Anh hiền lành ấm áp, cứ tiếp tục ngại ngùng thì anh sẽ là người đầu tiên nói ra. Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi anh, hãy để chắc chắn anh cứ lắng nghe tình muốn gì rồi nói cho em nghe một câu thôi. Một hai ba năm đã có đánh giá nhịp nào không? Nếu câu trả lời là có, anh hãy để nó bên ngay đi. Em đã chờ đợi từ anh giây phút ấy cũng lâu lắm rồi, và dẫu cho mai sau có ra sao thì em vẫn sẽ không hối tiếc vì ngày hôm nay đã nói yêu. Dù ngày sau đâu có những hình ở trên đầu, em chẳng phải điều gì nữa. Cô với dòng chỉnh thế nào? Máy nè. Máy giờ chỉnh cậu ăn cơm. Tối là cậu ơi là cậu ăn ép căng. Chưa chủ về ép căng luôn. Đừng gì vào đây. Yeah. Rồi.